về tỳ vị hư thực và sự truyền biến. Thiên Ngũ Tạng biệt luận trong nội kinh nói: vị đại trường, tiểu trường, tam tiêu, bàng quang, 5 nơi đó đều là những nơi cảm thụ khí hậu và thời tiết của trời mà sinh ra. Vì thế cũng giống như thời tiết của 4 mùa xuân hạ thu đông thay đổi, phải luôn luôn được vận chuyển lưu thông mà không ngừng nghỉ. Chỉ có vơi bớt đi mà không tàng chứa lại, là nơi nhận lấy và truyền tổng những chất cặn bã đã được đào thải của ngũ tạng, cho nên mới gọi chúng là truyền hóa chi phủ. Vì thế những chất đào thải của cơ thể không thể ngưng đọng lâu trong thân người được, mà cần phải luôn luôn được vận chuyển để biến hóa. Sở dĩ gọi là ngũ tạng bởi vì đó là 5 nơi dùng để tàng chứa những chất tinh hoa của cơ thể, nhằm duy trì sự sống mà không nên tiết vợi đi, lúc nào cũng chỉ nên đầy đủ mà không được để cho vơi bớt. Cho nên nội kinh mới nói rằng ngũ tạng mãn nhi bất năng thực. Như thế có nghĩa rằng ngũ tạng cho dù lúc nào cũng tựa như được đầy đủ, nhưng lại không bao giờ có thể dùng những thức ăn uống vào cơ thể để bổ sung cho ngũ tạng được thỏa mãn như lục phủ. Vì thế ngũ tạng luôn luôn đủ nhưng không bao giờ được thỏa mãn. Sở dĩ gọi là lục phủ vì đó là những khí quan chuyên được dùng để truyền hóa những thức ăn uống. Lục phủ luôn luôn thực nhi bất năng tàng, có nghĩa là lục phủ luôn luôn muốn được no đầy nhưng lại không bao giờ tàng chứa lại. Lục phủ cho dù được thỏa mãn nhưng cũng không bao giờ cảm thấy được đầy đủ, vì luôn luôn cứ đầy rồi lại vơi. Ví dụ như sau khi ăn, trong dạ dày thì cảm thấy được no nê thoải mái, nhưng trong ruột lại rỗng không. Cho đến khi thức ăn được tiêu hóa xuống tới ruột thì ruột được thỏa mãn đầy đủ, nhưng trong dạ dày lại trống rỗng. Vì thế cho nên trong sách nội kinh mới nói rằng lục phủ thực nhi bất mãn, có nghĩa là lục phủ tuy đầy nhưng không bao giờ thấy đủ. Chính vì thế mà nội kinh mới nói rằng giữa lục phủ với ngũ tạng và giữa lục phủ với nhau luôn luôn ở trong tình trạng đầy mà không đủ và đủ mà không đầy. Thiên Âm Dương Ứng Tượng Đại Luận của nội kinh nói khí của ngũ cốc và tỳ tương thông với nhau. 6 đường kinh trong thân người giống như sông lớn, ruột và dạ dày vì như biển lớn. Cửu khiếu là nơi để nước và khí ra vào. Cửu khiếu do ngũ tạng làm chủ, sở dĩ ngũ tạng được thông lợi là nhờ ở vị khí. Thiên Thông Bình Hư Thực Luận trong nội kinh nói những bệnh đau đầu, ù tai, cửu khiếu không thông đều do trường vị gây ra. Như thế có nghĩa là một khi vị khí đã hư yếu thì tai, mắt, mũi, miệng đều có thể sinh bệnh. Thiên Kinh Mạch Biệt Luận của nội kinh nói khi thức ăn vào tới dạ dày thì sẽ được dạ dày tiêu hóa. Một phần những chất tinh túy của thức ăn sẽ được đưa tới tạng can để tưới tắm, nhằm làm mềm nhuận cho gân cơ được dẻo dai bền bỉ. Một phần tinh hoa của ngũ cốc sẽ biến hóa thành tân dịch và được đưa tới tạng tâm để nuôi dưỡng huyết mạch, khiến cho huyết mạch được lưu lợi trơn tru. Huyết lưu thông trong các mạch máu sẽ chảy về phế, vì phế là nơi hội tụ của trăm mạch. Sau đó phế sẽ truyền tống những chất tinh túy đó tới bì mao, rồi những chất tinh túy đó lại được vận chuyển tới để nuôi dưỡng lục phủ. Phủ tinh thần minh, một khi lục phủ được nuôi dưỡng đầy đủ bằng các chất tinh túy đó thì sẽ khiến cho thần trí được sáng suốt và minh mẫn. Sau một quá trình được hòa trộn và biến hóa hết sức tinh vi thì những chất tinh túy đó sẽ được đưa tới để nuôi dưỡng 4 tạng còn lại là can, tâm, tỳ và thận.
Tất cả những hoạt động bình thường đó của sự sống là đều nhờ âm dương và khí huyết được quân bình. Âm dương và khí huyết mạnh hay yếu đều biểu hiện ra ở khí khẩu, hoặc cũng còn gọi là thốn khẩu, nằm trên hai cổ tay. Vì thế có thể căn cứ vào mạch đập ở thốn khẩu trên hai cổ tay để quyết đoán sự sống chết cho mọi loại bệnh tật. Các chất thủy dịch và nước uống sau khi vào vị thì những chất tinh túy của nó sẽ được thẩm thấu và phân tán đi khắp nơi trong cơ thể. Trên thì được phân tán vào tỳ, rồi tỳ khí tản tinh và quy vào phế để cho thủy đạo được điều hòa và thông lợi. Sau đó chảy xuống dưới để vào bàng quang. Tinh hoa của các chất thủy dịch được phân tán ra khắp mọi nơi trong cơ thể, không nơi nào là không tới để hòa hợp với âm dương của ngũ tạng trong cả 4 mùa, để giữ gìn và điều hòa mọi sự hoạt động bình thường cho sự sống. Nội kinh nói nguồn gốc sinh ra âm là do ngũ vị. Vì thế ngũ vị ngược lại có thể làm tổn thương tới chân âm của ngũ quan. Cho dù trong miệng thầy thèm rất muốn được ăn, nhưng nên biết tự kiềm chế mà không nên ăn quá. Nếu ăn nhiều quá để mong được thật no nê thỏa mãn thì sẽ làm tổn thương tới chính khí. Nếu biết thận trọng giữ gìn để điều hòa ngũ vị trong việc ăn uống hàng ngày thì xương cốt sẽ rắn chắc mạnh mẽ và gân cơ sẽ mềm mại dẻo dai. Khí huyết được trôi chảy chu lưu mà bì phu tẩu lý sẽ cơ mật kín đáo. Có như thế thì con người mới mong được hưởng hết tuổi trời. Thiên Bình Nhân Khí Tượng Luận trong Nội Kinh nói, con người lấy việc ăn uống làm nguồn gốc cho sự sống, cho nên nếu không được ăn uống thì sẽ chết. Mạch mà không có vị khí cũng chết. Cái gọi là không có vị khí có nghĩa rằng khi xem mạch của tạng can mà không thấy có mạch huyền, khi xem mạch của tạng thận mà không thấy có mạch thạch. Hãy thong thả lần lượt đọc cho tới hết mọi thiên của nội kinh, rồi suy nghĩ cho thật cẩn thận chu đáo thì sẽ thấy sở dĩ nguyên khí trong thân thể của con người mà được sung túc là đều do khí của tỳ vị được đầy đủ mạnh mẽ mà không bị thương tổn. Vì có như thế thì khí của tỳ vị mới tư bổ và điều hòa được cho nguyên khí. Ngược lại, nếu vị khí đã hư yếu mà lại ăn uống no nê quá mức, tất khí của tỳ vị sẽ bị thương tổn. Vì thế nguyên khí cũng sẽ không được sung mãn, sẽ khiến cho mọi thứ bệnh tật đều từ đó phát sinh. Những lời chỉ giáo đó của nội kinh thật trong sáng như vầng nhật nguyệt, nhưng vẫn e người đời sau không được thấu hiểu rõ ràng, cho nên trong Linh Khu Kinh lại còn giảng giải thêm cho được minh bạch thấu đáo. Linh Khu Kinh nói mọi thức ăn uống vào miệng đều có trong ngũ vị, mỗi vị sau khi được ăn vào đều quy tụ đến nơi chứa nó. Mọi loại tân dịch đều đi theo con đường riêng dành cho nó. Dạ dày được ví như cái biển lớn để chứa đựng các thức ăn uống. Trên thì thông tới huyệt khí nhai, dưới thì thông tới huyệt túc tam lý. Nếu những thức ăn uống được tổng vào dạ dày quá nhiều sẽ khiến cho trong dạ dày quá thừa mỡ mà sinh bệnh đầy trưởng. Nhưng nếu dạ dày không được ăn uống đầy đủ thì vị khí sẽ không được đầy đủ. Người bệnh có biểu hiện đói mà không ăn được. Cái gọi là khí mà con người ta bẩm thủ được trong những thức ăn uống hàng ngày để tồn tại chính là cái tinh khí được chắt lọc ra từ ngũ cốc, mà nơi cần tới ngũ cốc thì lại chính là vị, tức là dạ dày. Cho nên có thể nói vị là cái biển của khí huyết và thủy cốc. Biển sở dĩ có sương mù như mây khói là do biển nằm bên dưới bầu trời. Vị sở dĩ có thể sinh ra khí huyết được
là nhờ vào những kinh mạch chạy ngầm trong cơ thể của con người. Những kinh mạch đó lại chính là những đại lộ của lục phủ ngũ tạng, được dùng để giao thông, vận tải và liên lạc với nhau. Linh Khu lại nói, ngũ cốc sau khi được đưa vào và được tiêu hóa trong dạ dày thì cặn bã, tân dịch và tông khỉ của nó được chứa vào 3 nơi. Tông khỉ được chứa ở trong ngực, đi ra vùng hầu họng, rồi thông với tâm và phế để giúp đỡ cho sự hô hấp được lưu thông. Vinh khí thì điều tiết ra tân dịch, để một phần tân dịch chảy vào trong kinh mạch mà hóa thành huyết để nuôi dưỡng tứ chi, còn một phần chảy vào bên trong cơ thể để nuôi dưỡng và vinh nhuận cho lục phủ ngũ tạng, nhằm giữ gìn sự sống. Vệ khí tính nhanh nhẹn và dũng mạnh được phân tán ra cơ nhục của tứ chi và nằm dưới lớp da lông của thân thể, vận chuyển lưu thông suốt ngày đêm, không bao giờ nghỉ, để giữ gìn và bảo vệ cho cơ thể con người. Linh Khu lại nói, nơi bắt nguồn của trung tiêu cũng từ trong dạ dày. Sau khi đi lên thượng tiêu để nhận lấy dưỡng khí và đào thải những chất đã bỏ đi, thì trưng cất tân dịch để biến hóa chúng thành những chất tinh vi khác. Những chất tinh vi đó được rót vào kinh mạch của tạng phế, rồi hóa thành huyết để nuôi dưỡng sự sống cho con người. Vì thế không có gì còn có thể đáng quý hơn nó được. Lời của bậc thánh nhân xưa ân cần dạy bảo không biết mệt mỏi, chẳng quản ngại phiền phức khó khăn. Tấm lòng nhân hậu đó đối với người đời sau thật là thầm thiết. Vậy nên nếu như ăn uống không có chừng mực, nóng lạnh không được thích nghi, thì tỳ vị sẽ bị tổn thương. Buồn giận lo sợ không những sẽ làm tổn hao nguyên khí, mà lại còn giúp thêm cho tâm hỏa. Tâm hỏa và nguyên khí vốn không thể hòa hợp với nhau. Hỏa thắng thì sẽ thừa cơ lấn át sang địa vị của thổ. Vì thế cho nên sinh ra bệnh tật. Thiên Điều Kinh Luận trong Nội Kinh nói, tà khí sinh ra bệnh, có khi do nội thương ở âm phận, có khi do từ bên ngoài dẫn tới mà sinh ra bệnh ở dương phận. Bệnh ở dương phận là do cảm nhiễm phải tà khí của nắng mưa và gió rét từ bên ngoài thừa cơ xâm nhập vào cơ thể mà gây nên. Bệnh ở âm phận là do ăn uống không có chừng mực, sinh hoạt cư xử phóng túng, tham lam tình dục quá độ, hị nộ vui giận thất thường. Nội Kinh lại nói, âm hư tất sinh ra nội nhiệt, sinh ra nhọc mệt, hình thể yếu đuối gầy còm, ăn uống không được đầy đủ, khí của ngũ cốc không được sung mãn sẽ khiến cho trên thì thượng tiêu không lưu thông, mà dưới không thông đạt được tới hạ quản. Một khi vị khí bị nhiệt thì nhiệt tà sẽ nung nấu trong lồng ngực, vì thế mới sinh ra chứng nóng ở bên trong. Một khi tỳ vị đã bị tổn thương thì tà nhiệt của tất cả ngũ tạng sẽ vào hùa với nhau để làm loạn, khiến cho bệnh lúc mới phát sinh thì toàn thân nóng như hơ lửa, đau đầu chóng mặt, chân tay bải hoại, rời rã nặng nề chỉ muốn nằm, do bị nóng nhiệt nung nấu làm cho thương tổn, khiến cho nguyên khí không thể vận dụng được, cho nên người bệnh mới mệt mỏi rời rã chân tay như vậy. Vì thế các bậc thánh nhân khi viết sách mới giảng giải rằng căn bản sự sống của con người là do vị thổ. Những lời giáo huấn đó của các bậc thánh nhân được viết thành văn chương, được giảng giải kỹ càng về ý nghĩa, khai sáng cho người đời sau được thấu đáo hoàn bị, mà không chỉ giảng giải riêng về một mặt nào. Những kẻ làm thuốc vụng về không hiểu được những lời dạy bảo ân cần chu đáo đó của các bậc thánh nhân, mà cứ tùy ý
liều lĩnh bốc thuốc để chữa cho người bệnh, trong thâm tâm thì có ý muốn cứu cho người bệnh được sống, nhưng ngược lại gieo thêm tai họa cho người bệnh. Nay hãy đưa một ví dụ để chứng minh cho lời của nội kinh là bệnh do tỳ vị sinh ra, và lại nói cho rõ ràng về việc con người muốn được khỏe mạnh thì trước hết phải biết cách dưỡng sinh để cho nguyên khí trong thân thể được sung mãn. Thiên sinh khí thông thiên luận trong nội kinh nói: trời mà thanh tĩnh thì ý chí và tinh thần con người do đó cũng được bình yên, để cùng hòa thuận với mọi biến hóa và thay đổi của thời tiết. Vì thế có thể khiến cho dương khí trong thân người được kiên cố và vững chắc, dù cho có tặc phong tà khí chăng nữa cũng không thể nào xâm phạm vào thân thể con người để gây hại. Như vậy tức là biết thích ứng theo với thứ tự chuyển biến bốn mùa của âm dương để tồn tại. Cho nên các bậc thánh nhân xưa biết đạo dẫn để di dưỡng tinh thần, biết thích ứng hài hòa với thời tiết để điều hòa theo nguyên lý của âm dương, khiến cho tinh thần được minh mẫn và sáng suốt. Nếu vi phạm vào những nguyên tắc thuận theo lẽ trời đỏ, sẽ khiến cho bên trong thì cửu khiếu không thông, bên ngoài thì cơ nhục ủng tắc, vệ khí lơi lỏng rời rã, không được kiên cố, là do không thích ứng được với sự biến hóa thay đổi của khí hậu tự nhiên. Như thế tức là tự mình gây ra thương tổn và bệnh tật cho chính mình. Nguyên khí trong thân thể cũng vì thế mà ngày càng hao mòn suy kiệt. Dương khí trong thân thể con người nếu gặp những chuyện buồn phiền hoặc cực nhọc thái quá thì sẽ bị khuấy động lên mà làm cho tinh tuyệt và bế tắc, khiến cho người bệnh bị chứng hôn mê bất tỉnh nhân sự, hoặc người bệnh thấy ù tai hoa mắt, chóng mặt, nhức đầu, tinh thần mê loạn như người mất trí. Vậy nên khí của trời quỷ ở sự yên tĩnh, vì dương khí rất không ưa những chuyện náo động phiền lao. Như vậy là những bệnh do tỳ vị sinh ra như trên đã nói. Tới đây là đã có một nguyên nhân. Thiên Ngũ Thường Chỉnh Đại Luận trong nội kinh nói: được âm tinh đi lên mà phụng dưỡng thì con người sẽ được trường thọ. Nếu để dương tinh giáng xuống thì con người sẽ chết yểu. Câu âm tinh đi lên mà phụng dưỡng của nội kinh trong đoạn văn trên là có nghĩa rằng nếu được âm tinh đi lên để nuôi dưỡng thì tỳ vị sẽ được điều hòa, khí của ngũ cốc sẽ đi lên, cũng giống như khí của mùa xuân hạ được thi hành ban bổ để cho muôn vật được tốt tươi mà sinh sôi nảy nở. Cho nên con người nhờ đó mới được trường thọ diên niên. Nói dương tinh giáng là có ý nói một khi tỳ vị không được điều hòa, tinh khí của ngũ cốc không được thăng phát lên trên mà lại chảy xuống dưới để thi hành cái lệnh thu tàng lạnh lẽo của mùa thu mùa đông, làm cho vạn vật héo úa lụi tàn, cho nên khiến cho người ta chết non chết yểu. Như vậy thì những bệnh do tỳ vị sinh ra nói tới đây là đã có hai nguyên nhân. Thiên Lục Tiết Tạng Tượng Luận trong nội kinh nói: tỳ vị, đại trường, tiểu trường, tam tiêu và bàng quang được ví giống như các kho tàng, là nơi vinh khí trú ngụ ở đó. Chúng cũng còn được ví như những dụng cụ để dùng chứa đựng, vì thế gọi chúng là khí, có nghĩa là khí quan. Chúng có thể hấp thu được những tinh chất trong ngũ cốc, sau đó biến hóa và bài tiết các chất cặn bã trong cơ thể con người để đào thải ra ngoài. Vinh hoa của tạng tỳ được thể hiện ra quanh môi, dùng để sung mãn cho cơ nhục. Trong ngũ vị thì là vị ngọt, trong ngũ sắc thì là màu vàng, thuộc chỉ âm trong thân thể của con người. Vì thế tạng tỳ tương thông với khí của hành thổ,
tất cả lục phủ ngũ tạng đều phải tuân theo sự quyết đoán của đờm. Đờm được vì như cái khí đang bốc lên của mùa xuân, thuộc về thiểu dương. Khí của mùa xuân thăng phát thì vạn vật được thay cũ đổi mới trong cái bình yên phẳng lặng của đạo trời. Vì vậy đờm khí theo của mùa xuân mà thăng thì các phủ tạng còn lại cũng sẽ thuận theo. Nếu như đờm khí không thăng thì sẽ sinh ra những bệnh san tiết, là đi đại tiện ra nguyên những thức ăn đã ăn, hoặc bệnh trường phích là khi đại tiện trong phân có lẫn máu giống như bị kết lỵ, và còn có thể sinh ra rất nhiều những chứng bệnh khác nữa. Như vậy, những bệnh do tỳ vị sinh ra nói tới đây đã có tới 3 nguyên nhân. Nội kinh còn nói trời nuôi dưỡng con người bằng ngũ khí, đất nuôi dưỡng con người bằng ngũ vị. Ngũ khí theo hơi thở để vào mũi, được tàng chứa ở tâm và phế. Trên thì khiến cho ngũ sắc được khuôn mặt con người được hài hòa tươi tốt, âm thanh nói được trong sáng rõ ràng. Ngũ vị theo đường ăn uống để vào miệng, rồi tàng chứa ở dạ dày và ruột. Ngũ vị được tàng chứa đó lại được dùng để nuôi dưỡng ngũ khí. Con người nhờ vào cái hòa khí đó mà được tồn tại. Tân dịch cũng được hình thành để hòa trộn vào với cái nguồn khí đó, rồi từ nguồn khí đó mà sinh ra thần. Cái gọi là khí này được mở mang khai phát ở thượng tiêu, dùng để tuyên thông những chất tinh hoa của ngũ cốc, nhằm mục đích ban bố sự sống cho khắp thân thể của con người. Nhờ có thứ khí đó mà bì phu của con người được kín đáo ấm áp, thân thể con người được cường tráng mạnh mẽ và dẻo dai, trơn lông mịn da, mượt mà tươi tốt, giống như cây cối được sương gió và mưa móc của trời đất thấm nhuần. Nếu như thử khí đó vì lý do gì mà rối loạn thì con người biết lấy gì để tồn tại được đây? Như thế là những bệnh do tỳ vị sinh ra. Kể tới đây đã có 4 nguyên nhân tất cả, mà đâu chỉ có 4 nguyên nhân bệnh tật do tỳ vị sinh ra như thế. Đến như trong nội kinh, khi bàn luận về tà khí của trời đất, nếu một khi đã cảm nhiễm phải, tất sẽ gây hại cho ngũ tạng lục phủ và làm cho khí huyết cùng hư. Như thế lại càng dễ bị ngoài tà xâm lấn, chứ không riêng gì chỉ có hư tà và tặc tà làm hại con người. Như vậy thì đã quá rõ ràng là mọi bệnh đều do tỳ vị sinh ra. Những tôn chỉ đó của các bậc thánh nhân đã được phân tích đi phân tích lại rất kỹ càng, tường tận đến tận chân tơ kẽ tóc. Như thế là để giáo hóa và dạy bảo cho con người biết thuận theo lẽ của âm dương mà tồn tại, biết di dưỡng tinh thần, biết ăn uống cho có chừng mực, biết giữ gìn điều tiết trong mọi sinh hoạt hàng ngày cho được giản dị, hiền lương, không tham lam quá độ để tự đày đọa thân mình vào khổ ải. Có như thế mới khiến cho thân thể được cường tráng, sức sống được dồi dào, tinh thần được minh mẫn, sảng khoái nhẹ nhàng, hình và thần hài hòa với nhau để được hưởng trọn tuổi trời, sống hàng trăm tuổi mới sang cõi khác. Như vậy thử hỏi, trong sinh hoạt và việc ăn uống hàng ngày, liệu có thể cẩu thả mà không thận trọng được không?